có những người kiểu họ ghét mình chỉ vì mình BD thôi ấy. Mình làm gì sai à? Hay là BD có phải là cái tội không mà sao mọi người lại ghét mình? Mà có cái clip eo ơi, sao Relax lại có thằng ẻo làm này? Hello everyone, my name is Naki. And I'm Miwan, and welcome back to Gay Talk. Okay, so we have put English subtitles in every single video. So if you guys haven't watched it, then you should go back and watch it right now, okay? Love you. Okay, thank you. Bye. Bye. I mean, let's get into this video right now. Đây là một series mà tụi mình sẽ tìm kiếm và trò chuyện với những bạn gay influencer nổi bật của Gen Z. Đó có thể là một hiện tượng mạng, một nghệ sĩ hoặc một content creator. Ok, và bây giờ thì let's talk about gay. Hello mọi người, lại là mình Miwan đây. Còn mình là Naki. Và chào mừng mọi người đã quay trở lại với Gay Talk. Thì chủ đề ngày hôm nay của tụi mình rất là thực tế, phổ biến và thực tế ngoài xã hội, đặc biệt là trong cộng đồng LGBTQ+ của tụi mình. Đó chính là cyberbullying, có nghĩa là tấn công trên mạng xã hội mọi người. Khách mời của tụi mình ngày hôm nay đã có một quá khứ bị tấn công một cách tồi tệ như vậy, thì tụi em xin mời anh Ngọc Thiệp. Chào mọi người. Hello. Xin chào mọi người, giới thiệu qua cho mọi người thì mình là Ngọc Thiệp. Hiện tại công việc của mình đang là content creator và mình đang là một freelancer. Ngày hôm nay thì thực sự là rất là vui mừng vì được tham gia ở Gay Talk cùng với Miwan và Naki. Thì cảm ơn mọi người rất nhiều. Yeah. Tụi em sẽ đặt 10 câu hỏi nó tương ứng với 10 ngón tay của anh Thiệp. Thì là anh Thiệp mỗi lần mà bị trúng tim đen một cái câu nào thì anh Thiệp phải thả một ngón tay xuống. Anh Thiệp biết trò này không vậy? Kiểu như là Ok. Anh biết rồi. Ok. Yeah, ok. Anh biết rồi. Anh mới xem tập trước của các em, có bạn nào cũng giơ tay như thế. Đúng đó, rồi. có, anh biết rồi. Vậy là anh có xem rồi đúng không? Gửi một tình yêu to lớn tới cho anh. Rồi, Ok, vậy thì bây giờ anh giơ 10 ngón tay lên nhá. Xong bây giờ bọn em chuẩn bị đọc câu hỏi này. Câu hỏi thứ nhất, anh Thiệp đã từng giả làm BD trong công ty cũ. Rồi. Anh chưa. Anh đã giả làm BD bao giờ đâu. Vâng, là ý là anh không cần phải giả luôn mà anh cứ sống bình thường, sống thật với mọi người hết đúng không? Rồi, đồng luôn á. rồi anh mang con người của anh lên clip mà, nên là anh không giả làm BD đâu. Mỗi lần mà anh đóng clip giả làm BD thì đấy là content đấy, mọi người đừng tin là anh BD thật mà. Là chơi hẳn, anh là chơi Trông hẳn. anh như này cơ mà. Chơi hẳn thôi. Đúng rồi. Câu hỏi thứ hai. Câu hỏi thứ hai dành cho anh Thiệp. Anh có bao giờ xích mích với cấp trên chưa? Rồi, chắc chắn là rồi. Có. Yeah. Sinh binh mạnh liệt lắm. Rồi câu hỏi thứ ba, anh Thiệp có hơn 100 video viral trên Relax. Ok, anh bỏ tay rồi. Thế thì chắc chắn là anh có hơn 100 clip viral rồi. Quá là thật là đẹp. ngưỡng mộ này, anh của mình. Ước gì cũng có một ngày mình cũng sẽ được hơn 100 clip viral. Hãy cho em vía đi, tụi em khó quá rồi. Câu hỏi thứ tư là anh đã từng bị thả miếng rớt. Thả miếng rớt là sao? Là kiểu gì phải vui mà không vui á. À, là đùa mà không vui á hả? Chắc chắn là có rồi. Ui, anh có chứ. Tại đôi lúc kiểu anh nói mà đôi khi anh còn không hiểu chính mình nói gì cơ. Dạ rồi, tới câu hỏi thứ 5. Anh Thiệp đã từng bị công kích trên mạng xã hội. Bỏ một ngón tay xuống này. Ồ. Đó. Ok, cái này thì chắc tí Em nữa sẽ tụi em sau. sẽ hỏi về vấn đề này nhiều này. Thì anh đã bao giờ từng đánh đá và bật lại những người xúc phạm mình hay là chưa? Đánh luôn anh. Có luôn. Yes. Có, cái này chắc chắn là có, cái này em cũng nghĩ là có. Ủng hộ một con người đá tết cho em. Đó chứ. Cái chuyện nãy mình nói hai bàn tay của em đấy. Đúng rồi, đó đúng đánh đá luôn không, nhưng mà phải như vậy. Rồi, câu hỏi tiếp theo này. Anh Thiệp đã từng sống ẩn khóa Facebook để tránh miệng đời. Anh chỉ khóa Facebook để kiểu giả vờ để kiểu mình biến mất cho người ta đi tìm thôi, nhưng mà không ai đi tìm, thế là anh lại mở khóa. Ủa? Đúng điệu giả vờ khóa Facebook cho mọi người kiểu quan tâm. Đúng rồi. Để kiếm đi. Thôi thì đến câu hỏi tiếp theo. Anh đã từng muốn bỏ việc diễn hề hay là chưa? Kiểu như là làm về mấy cái content hài này, có bao giờ anh có ý định là sẽ như vậy Rồi. Có luôn hả? Có rồi, chắc chắn. Nhưng mà kiểu lý do tại sao vậy anh? Tại vì một đợt là Chắc bị cộng đồng. cái thời điểm anh mới bắt đầu vào nghề ấy, kiểu anh mới lên vài clip ở trên Relax ấy, anh bị chửi nhiều lắm. Xong rồi kiểu tự dưng mình là một cái làn gió mới ấy.
lên trên đấy nên là kiểu người ta không chấp nhận mình ấy em. Xong người ta kiểu lại kiểu ruồng bỏ, xong rồi xúc phạm lắm, nên là đôi khi kiểu thời điểm đấy cũng non nớt đấy, nên là kiểu anh cũng sợ, anh cũng không muốn diễn nữa đâu, tại vì tự dưng mình làm vì đam mê mình cũng, xong rồi kiểu mình rất là nhìn tâm huyết ấy, xong tự dưng mọi người nói như thế thì buồn. Buồn lắm. Đọc comment chửi mà anh về anh khóc mà. Có đây ôm phát ngồi thấy thương quá. Khổ ra mà. Câu chính là anh Tiệp đã từng bị đồng nghiệp xem thường vì xu hướng tính dục chứ đúng không? Vì xu hướng sao? Vì BD. Chưa, may quá. May quá. Trộm vía, tại vì môi trường của anh môi trường làm việc rất là ok. Kiểu anh là một làn gió mới vào ấy, nên là thành ra kiểu anh rất được cưng lắm. Mọi người toàn gọi anh là BD nhí ở công ty mà. BD nhí à? Em mút rồi hả? Ok. Câu hỏi cuối cùng nè. Anh có nhớ mặt hết tất cả những người đã chửi mình hay là không? Cái này chắc là không đâu. Không thuộc dài. Cái này không đâu, không nhớ được thực sự. Không nhớ. Tại vì là nhiều người chửi mình quá, làm sao mà mình đi nhớ từng người được. Đúng rồi, mà anh hay quên lắm. Được. Hay anh giống em là một người rất là não cá vàng, kể cả những ai mà làm điều gì với em mà kiểu sai đến bao giờ, sai đến bao nhiêu đi nữa em cũng dễ quên lắm. Đúng xạo luôn, không bữa nó xạo em bữa hỏi là nhớ hết. Không nhớ. Thôi, quên trên mạng vậy thôi. Người không để bụng. Ôi rồi trên mạng vậy thôi. Thôi thì nãy giờ anh còn bao nhiêu ngón tay nè? Rồi em quên đếm, không có ăn gian nha. Anh còn 3 ngón. Anh còn 3 ngón. Còn cái 3 ngón thôi sao? Oops. Vậy thì bây giờ tụi em mới nói thêm một cái luật nữa, đó chính là nếu mà anh chỉ còn có 3 ngón thì anh sẽ phải chịu một hình phạt từ tụi em. Ủa sao ngang ngược đấy? Sao tự nhiên anh còn 3 ngón là anh phải chịu phạt quá? Tôi làm gì? Tôi đã làm gì? Anh nãy em quên nói, giờ em mới nói tiếp đó. Chỉ cần mà bị dưới trung bình, bị dưới 5 ngón thôi là tụi em sẽ phạt anh thôi. Thì hình phạt gì tụi em sẽ để dưới cuối chương trình để anh thực hiện. Ôi mọi người ơi, yên tâm đi, mời anh thì khó lắm. Mình phải phạt nhẹ thôi. Thì hồi nãy em có nghe anh Thiệp nói là ở trong công ty là ai cũng vui vẻ với anh Thiệp hết. Thì cho em được hỏi là anh Thiệp phát hiện ra được mình là BD từ khi nào vậy anh? Từ nhỏ thì chắc là anh cũng không biết đâu, anh chỉ cảm thấy là anh không thích con gái lắm thôi. Thì là từ năm lớp 4 năm lớp 4 thì anh ngủ trưa, kiểu các bạn đi học tiểu học mà thì sẽ ngủ cùng nhau giờ trưa á. Thì trong lớp anh để ý một bạn cao to mà kiểu trông khôi ngô đẹp trai ấy, kiểu trông yêu ấy, thế là kiểu lúc ngủ trưa thì anh thơm má bạn ấy. Từ nhỏ ơi, anh học lớp mấy lúc anh mới thơm má thôi mà. Mới cấp 1 thôi hả? Lớp 4. Cấp 1 thôi. Người ta dễ thương cái hôn, người ta cái đục gì á. Trời là trời, mà lúc đó bạn đã đâu biết đâu đúng không anh? Thì hồi đó biết gì đâu. Thì là xác định từ năm lớp 4. Hồi đó đâu biết rằng là chẳng quá là trời. Không, phải đến tận cấp 2 lớp 9 nhá, anh vẫn kiểu thích bạn con gái. Nhưng mà tại vì cái bạn ấy mạnh mẽ, xong bạn ấy hay bảo vệ anh ấy, nên là anh nên là rồi sau đó anh mới nhận ra là kiểu mình không thích con gái mà mình chỉ thích người con gái mạnh mẽ giống đàn ông thôi. Cái lúc mà anh come out với lại gia đình ấy thì lúc đó anh come out như thế nào, và kiểu như bố mẹ rồi bạn bè các thứ có phản ứng gì gay gắt không anh, hay là cũng bình thường? Anh come out thì anh không come out, anh không tự nói với bố mẹ là con là BD hay con là gay đâu, mà là anh trai của anh nói hộ. Tại vì nhà anh có 2 anh em trai thì trộm vía là cả hai đều BD hết. Cái này là anh giống em. Cái này là anh giống em luôn. Khoan, nhưng mà lúc mà anh của anh nói ra vậy là anh của anh đã come out rồi hả anh? Anh của anh come out rồi, tại vì hồi đó kiểu anh của anh cũng làm nghề giống như anh á, xong cũng hay lên báo trả lời phỏng vấn. Thì hồi đó kiểu có một bài báo trả lời kiểu giúp các sinh viên trường báo ấy về vấn đề come out, thì anh tiện qua đấy come out luôn. Thì là mẹ anh biết thì anh về nhà nói chuyện với mẹ, xong rồi trước khi đi học đại học thì anh còn mua tặng cho mẹ những cái quyển sách ấy, như là kiểu là khi mà con bạn là LGBT thì phải làm thế nào ấy, kiểu đại loại là những cái quyển sách để mở mang tâm lý cho mẹ anh ấy. Thêm vô từ từ đúng không anh? Rồi cái lúc mà đúng rồi. Cái lúc mà anh của anh nói cho ba mẹ anh biết thì là lúc đó là ba mẹ của anh có phản ứng gì không, khi mà không còn một cái gì hết, không còn một đứa nào hết?
Anh nhớ là cái lúc mà trước khi đi ấy, anh còn nhắn tin cho mẹ là mẹ ơi, hình như em cũng như con. Thế là anh thấy là mẹ anh ngồi gọi điện buôn cho các cô các dì ấy. Nói chung là mẹ anh hay buôn điện thoại lắm. Xong rồi kiểu cứ kể là ôi chết rồi, bây giờ con chị bây giờ cả hai đứa BD các thứ rồi. Xong rồi anh cứ tưởng là kiểu sẽ có chuyện gì đó xảy ra kiểu kinh khủng lắm. Nhưng mà mẹ anh cũng chẳng nói gì lại với anh cả. Xong rồi anh lại nghe được điện thoại mẹ anh bảo với kiểu với ba của anh ấy, tại vì bố mẹ anh ly hôn từ sớm mà, nên là khi mà mẹ anh nói với ba anh là cả hai đứa đều BD ấy, thì bố anh kiểu không hài lòng đâu, kiểu không thích ấy. Hay nhưng mà mẹ anh mắng lại, mẹ anh mắng lại bảo là chứ ông có nuôi chúng nó đâu mà ông có quyền ý kiến, chúng nó BD nhưng mà chúng nó có làm hại ai, kiểu có ích với xã hội các thứ là được, chứ bây giờ quan trọng gì đấy. 10 điểm. Nói chung là được cái mẹ anh rất là tâm lý. Trời ơi. Chúc mừng anh có một người mẹ quá đỉnh, xuất sắc. Thế thật sự nó kiểu như mình có một người mẹ mà kiểu, hay là một người nào đấy trong gia đình mà support mình hay là hiểu với mình thôi là mình cũng thích vãi trưởng luôn. Đến giờ mà cái câu đó rất là hay nha, giống như là thường mấy cái hàng xóm này nọ hoặc là họ hàng mình đó hay dèm pha lắm. Cái câu đó rất là ứng dụng, cái nuôi nó ngày nào đâu mà ấy. Không, ý là cái câu hay là nó có ảnh hưởng đến xã hội hay là ảnh hưởng đến ai đâu mà. Đúng rồi, câu đó cũng là câu hay luôn. Nhưng mà bố mẹ anh thì không ngại với họ hàng, không ngại gì với mọi người luôn ha anh? Thực ra lúc đầu cũng ngại ấy, nhưng mà bây giờ kiểu cảm thấy kiểu hai anh có công ăn việc làm ổn định hết rồi ấy, mà bọn anh kiểu chẳng làm hại hay là làm xấu mặt gia đình hay như nào, nên là anh thấy bố mẹ anh bây giờ kiểu cũng chuyển sang thành tự hào rồi. Chứ mẹ anh còn hay khoe lắm. Hay khoe là con tôi thế này thế kia. Con mình cho mình động lực được lên phim rồi các thứ. Vậy là anh có nghĩ là do cái sự thành công của anh cho nên mới dễ dàng dẫn đến cái việc mà bố mẹ của anh chấp nhận được anh và là không có ngại so với mọi người không anh? Anh nghĩ là có đó. Tại vì khi mà kiểu mình có, em nghĩ là cái việc thành công mà dẫn đến vậy. Mình công việc ổn định rồi này, mình có thể tự lo cho được cuộc sống của mình không phải dựa dẫm vào bố mẹ nữa, thì bố mẹ sẽ yên tâm về mình. Và lúc đấy thì kiểu anh cảm giác như kiểu lúc đó thì cuộc đời của mình tự quyết định được rồi ấy, thì bố mẹ sẽ tôn trọng mình hơn. Chứ còn nếu mà bây giờ BD mà kiểu không công việc làm, xong cứ ở nhà xong rồi lười học các thứ ấy, anh nói thật, anh mà là phụ huynh anh cũng sẽ đánh mấy đứa đấy luôn đấy. Đúng rồi đấy. Hoặc là cho dù không BD mà thẳng lắm mà làm gì cũng không chịu được. Đúng đấy. Trông ngứa mắt ấy. Thì em có một chút thắc mắc ấy, là cái lúc mà anh bắt đầu làm content creator ấy thì anh có gặp những cái trở ngại nào trong công việc không? Anh gặp trở ngại duy nhất đó là về xu hướng tính dục của mình. Xu hướng tính dục của mình kiểu tự dưng lên clip đầu tiên nhá, anh bị chửi là eo ơi, sao Willax lại có thằng ẻo là này, bị xúc vạ vãi, bị kỳ thị vãi. Nhưng mà bây giờ thì quen rồi. Không, mà phải công nhận là càng về sau thì cái việc mà LGBT là nó cũng bình thường rồi. Bây giờ có những bạn trai hàng rất là support luôn nha. Kiểu như là không còn như ngày xưa nữa. Ngày xưa thì maybe là cái chuyện này nó cũng chưa có được cởi mở, chưa có được nhiều người biết tới ấy. Xong rồi người ta hay kỳ thị như thế. Nhưng mà bây giờ em thấy dạo gần đây là đặc biệt là Gen Z nha, tụi mình là rất là nhiều những bạn LGBT luôn, mà em để ý nhá, là những cái bạn mà thuộc cộng đồng tụi mình ấy thì lại rất là hài luôn, kiểu như rất là vui ấy. Đúng rồi. Và những cái bạn mà đấy thì lại rất là hay đem tiếng cười cho mọi người, nên là ai hầu như cũng thích chơi với bạn đấy. Tại vì mang một nguồn năng lượng tích cực cho anh Thiệt nè. Hoặc là kiểu như em thấy mấy bạn thẳng sẽ support mình giống như là mình là con gái vậy, trong khi đó là tôi BD chứ tôi cũng khỏe như trâu vậy đó. Mà họ cũng giúp dễ thương lắm. Tại vì anh thấy là anh chỉ gặp những cái trường hợp xúc phạm anh là từ các anh từ 8x trở lên ấy. Tại vì chắc là khác thế hệ. Đấy, anh cũng suy nghĩ vãi kiểu xem là ui, mình làm gì sai à, hay là BD có phải là cái tội không mà sao mọi người lại ghét mình. Mà có cái clip anh làm clip bóng cười hay cái gì ấy đấy, có người kiểu comment là thằng bóng này chả vui tẹo nào, xong rồi là gì mà diễn con trai gì mà diễn ẻo là thấy gớm. Nhưng mà bây giờ anh không buồn vì những cái nhiều điều như thế thôi. Còn em là ngày xưa kiểu lâu lâu cũng có mấy người nói em vậy, mà ngày xưa thì em buồn hay tự nhiên cái giờ lớn lại mà giống như mọi người hay giỡn em ê có con bóng vui vẻ này, hoặc là cái thứ cái lúc mà mọi người tô xích thiệt luôn nha, có một vài bạn nào đó tô xích thiệt luôn nha, em vẫn bị mắc cười á anh. Tức là em quen luôn rồi, người ta kêu ê con bóng ấy, em vẫn bị mắc cười trong đầu á, kiểu bị cha lì cảm xúc hả, chứ không phải là quen cha luôn rồi.
2 năm trước khi mà kiểu anh mới được nhiều người nhận ra ấy, ui đi ra đường nó xấu hổ lắm em ơi, kiểu có người ta nhận ra mình thì người ta gọi mình là Ngọc Thiệp hay gì mình còn đỡ ngại không, đúng không? Người ta đi qua giữa đường người ta hét ê thằng BD, ê thằng BD, ui rồi ôi, người ta hét giữa đường mà tất cả mọi người ở đấy quay lại, anh nhìn cái kiểu ôi rồi ôi chết rồi, BD thì làm sao cơ chứ, mà tự dưng phải đi qua phải hét lên là ê thằng BD, ui Trời, xấu hổ vãi. nhưng mà người ta đấy là người ta hâm mộ và người ta kiểu nhận ra mình nên người ta không biết gọi tên là gì, nên người ta biết gọi là ôi thằng BD. Đúng rồi kiểu không nhớ được tên ấy mà chỉ nhớ ra là mình BD thôi, thế là người ta phải gọi luôn là BD. Vãi trưởng thật. Nhưng mà kiểu như là cái hồi đấy lúc mà mọi người mấy cái người đấy nói ấy, thì có bao giờ có một cái câu nói nào mà kiểu nó tác động đến anh mà đến nỗi mà anh kiểu anh buồn dã man thì kiểu nó tác động vãi trưởng luôn đấy, có bao giờ? Có, nó là một tin nhắn dọa dẫm luôn ấy em ạ. Mà nó bảo là mày đừng bao giờ làm những cái clip BD trên mạng nữa, rồi tao mà tìm ra mày tao giết mày. Ui kinh sợ không? Hết công an liền. Kiểu đe Tức là dọa anh có mình kiểu luôn. anh có bị sốc hay là anh có kiểu sợ gì không? Hay anh nghĩ là Nhưng mà thôi kệ mày giao đấy. Anh có, Khóc luôn anh hả? sốc, anh sợ, nhưng mà anh không khóc, anh sợ thôi, xong rồi anh không dám bấm vào tin nhắn, thế là anh ẩn cuộc trò chuyện luôn để đỡ phải nhìn thấy nữa. Đi coi như không có gì hết, cuộc vui tiếp tục. Coi như tao không thấy thì coi như tao chưa thấy. Ủa mà từ những cái việc đó anh có rút ra những cái châm ngôn gì cho bản thân không anh? Có, anh rút ra được bài học cho mình, đó là kiểu đôi khi người ta ghét mình vì mình ấy thì thực sự là mình không làm gì sai cả, mà đấy là vấn đề cá nhân của họ thôi, nên là tốt nhất là mình không nên quan tâm những cái người đấy để đỡ mất thời gian, và kiểu mình tập trung mình làm những cái điều nó tích cực hơn, nó tốt hơn đến với bản thân mình ấy, chứ tự dưng hơi đâu mà cứ để ý mấy thằng điên suốt ngày chửi mà mình thậm chí là mình còn không biết mặt nó là ai cơ. Vấn đề ở chỗ đấy là mình còn không biết một người đấy là ai mà người ta cứ suốt ngày chửi mình thì hơi đâu mình để tâm những cái điều đấy trong đầu làm gì, đúng không? Thôi đi đốt vía. Anh có cảm thấy những fan Việt có một vấn đề gì không anh? Theo anh nghĩ fan Anh Việt thấy cái đấy là cũng không phải là do vùng miền đâu, mà do đôi khi là do cái suy nghĩ và tính cách của họ hình thành nên họ ấy. Chứ tại vì anh thấy tiếp xúc thì anh nghĩ là ở đâu thì cũng có người này người kia thôi, nên là anh thấy là fan Việt thì cũng có nhiều người rất là đáng yêu này, luôn luôn support mình này, kiểu hiểu chuyện. Nhưng có những người thì rất là rảnh rang mà kiểu họ thích bày tỏ quan điểm ấy. Vấn đề là họ rất thích bày tỏ quan điểm và họ nghĩ là cái quan điểm của họ là đúng, nên là họ kiểu không quan tâm người khác nói gì ấy, kiểu vào chửi thằng này đăng ảnh phải vào chửi là thằng BD thì kiểu mọi người mới phát hiện ra là kiểu người ta kỳ thị ấy, còn không nói thì là không biết. Giống như Thanh Xuân giống vậy. phải vào chửi cho bằng được. Dành cả thanh xuân để chửi mà. Em ơi, kiểu đợt anh đăng ảnh nhá, anh để caption là một em BD vui vẻ hay là một cái gì ấy, thế xong rồi có một anh vào comment là chứ BD có gì phải khoe, sao cứ nói nhiều thế, sợ mọi người không biết à? Thế là anh phải rep lại là thì BD là việc của em mà, tại sao anh phải vào anh bày tỏ quan điểm làm gì? Thế là anh ấy xóa comment luôn, anh ấy sợ, anh ấy xóa comment luôn. Quê. Rõ ràng tự dưng mình đăng ảnh mình lên, liên quan gì đến người ta đâu, tự dưng vào chửi mình thì chả chửi lại. Đúng rồi. Hâm ghê. Những fan Việt vui vẻ, không bạo hay dở xíu rồi làm gì bạo cái liền chứ Thế là gì căng. đúng. Nhưng mà nếu bây giờ mà kiểu như nếu mà anh có một anh có thể gọi như là nói một điều gì đấy để đáp trả lại những cái bạn anti fan đấy, thì bây giờ anh có muốn nói điều gì với bạn đấy không? Sẽ đáp lại theo kiểu lịch sự nhá, tức dạo này anh bỗ bã quá. Mọi người ơi, gửi hello mọi người, mình là Ngọc Thiệp, thay mặt Ngọc Thiệp và những người bị các bạn hay chửi và xăm soi vì xu hướng tính dục, thì Ngọc Thiệp xin gửi đến một lời chúc thân thương cho các bạn. Chúc các bạn có thật là nhiều sức khỏe, chúc các bạn luôn luôn vui vẻ hạnh phúc, đêm ngủ không hề giật mình, các bạn có một cuộc sống giàu sang, không phải lấy chồng rượu chè, không phải lấy vợ lô đề cờ bạc. Mong là các bạn sẽ an yên nếu như mà các bạn cứ chửi mình như thế. Rất chi là thảo mai luôn. Bây giờ phải chúc thế, phải khen như thế thì các bạn ấy mới nhận. Còn nếu mà chửi thì mọi người lại vào chửi lại đấy. Nên là bây giờ anh nghĩ là anh sẽ thay đổi bằng cái hướng tích cực. Mình sẽ đối đáp với những người ghét mình bằng bộ mặt thảo mai. Ok, thì bây giờ sẽ đến với phần cuối cùng của chương trình, sẽ là phần gay life. Right. Gay pride. Right. Lá thư thứ nhất. Mình may mắn được sinh ra trong một gia đình khá thoáng, nên khi come out ba mẹ mình cũng dễ dàng chấp nhận.
cũng phải kể thêm rằng hành trình come out của mình rất là thú vị. Mình đã đem câu chuyện này chia sẻ trên TikTok và trộm vía được đông đảo các bạn gay khá quan tâm, nhưng chẳng biết vì lý do gì video của mình lại reach đến một tài khoản tạm gọi là X. Người này đã bình luận rằng lũ BD dơ giấy, ba mẹ chúng mày không thương chúng mày nên bây giờ mới chấp nhận cái lũ bệnh hoạn như chúng mày. Hơi khó nghe nha bạn ơi. Mình nghe xong mình rất sốc, nhưng cái sốc hơn chính là bình luận đó đạt hơn 50 tim và theo đó là hàng loạt bình luận hùa theo. Dù không nặng lời nhưng những người kia đại ý của họ cũng cho rằng mình đừng nên cổ suý tuyên truyền câu chuyện về gay trên mạng nữa. Cái gì tụi tao sao? Vậy tụi mình thì sao? Trên mạng nữa. Mình đúng buồn luôn, ban đầu mình chỉ làm TikTok cho vui thôi, ai ngờ đâu bị tấn công dữ dội đến thế. Hên sao vẫn có những người đứng ra comment bênh vực an ủi và phản biện lại những ý kiến khiếm nhã trên. Chứ nếu không chắc mình cũng trầm cảm chết luôn quá. Thiệt ra thì hồi xưa tụi mình cũng có bị vậy một chút xíu thôi đúng không? Nhưng mà mình thấy là bây giờ thoáng mà cứ mình nghe theo cái tốt hơn, với lại khi mà có hai nguồn trái chiều thì nó sẽ ok hơn là chỉ có một nguồn. Mình suy nghĩ là đúng rồi. Còn theo mình ấy thì mình nghĩ là bạn đừng có vì một cái comment, kiểu mấy cái comment như vậy ấy, mà bạn bắt đầu kiểu bị hụt chí, xong rồi bắt đầu ngưng làm video. Thì mình nghĩ là bạn vẫn nên là kiểu cứ quay những gì mà bạn thích thôi, kiểu như là bạn cứ bày tỏ ra quan điểm của mình, xong rồi bạn cứ lên làm clip vui cũng được. Nói chung là bạn cứ làm những gì bạn thích, chứ đừng vì mà những cái comment như vậy mà kiểu như là nó sẽ làm ảnh hưởng đến bạn ấy. Bởi vì mình nghĩ là trên internet mà thì sẽ có những người mà nếu mà sẽ có những người mà sẵn sàng đứng ra để chửi bạn các thứ, thì tất nhiên chắc chắn cũng sẽ có những người đứng ra để bảo vệ bạn. Cho nên là nó sẽ hai chiều như thế. Cho nên là mình nghĩ là bạn cứ bình thường thôi. Nói chung là những cái bình luận kia thì nếu mà đọc thì cũng được. Nếu mà bạn là con người kiểu hay buồn thì bạn kệ, bạn đừng quan tâm. Còn nếu mà bạn là những con người như mình kiểu sắt đá xong rồi thích đọc những bình luận như thế, thì mình nghĩ là nó cứ kiểu đọc cho vui thôi, chứ cũng chả cần phải buồn hay gì đâu. Với lại kiểu mình nghĩ là cái quan trọng là mình xuất hiện trên mạng xã hội để tạo ra nhiều niềm vui, tạo ra nhiều sự tích cực cho mọi người, thì mình cứ làm tốt nhiều cái nhiệm vụ đó của mình thôi. Đúng. Chứ không cần phải lo lắng quá. Còn anh Thiệp thì nghĩ sao? Thì gửi liền tới lời thân ái cho tụi nó. Thì đúng rồi, như hai đứa bảo ấy, thì anh nghĩ là khi mà bạn ấy xác định là bạn ấy làm clip TikTok để phục vụ nhu cầu giải trí của bản thân và vì cái đam mê gọi là yêu thích của mình, thì tại sao mình phải ngừng cái đam mê của mình vì một người khác không hiểu cho mình, đúng không? Thì nên là anh nghĩ là mình cứ tiếp tục làm sở thích của mình thôi. Tự dưng bắt mình thay đổi một cái sở thích của mình vì những cái người mà thực sự kiểu họ không quan tâm là họ mà họ còn kiểu miệt thị xúc phạm mình ấy, thì tự dưng nghe theo lời những người đấy làm gì. Đúng rồi đấy. Quá ngốc nghếch. Nhưng mà thôi phải trải qua cái này thì mình mới trưởng thành lên được. Đúng rồi đấy. Đúng rồi. Tự dưng vào chửi mình. Mà cái đấy người ta chỉ chửi, người ta kiểu người ta rảnh. Người đấy là vô duyên đấy. Chứ người ta chả có việc gì làm, người ta vào người ta chửi, người ta cũng có nuôi được mình đồng nào đâu. Đúng không? Đúng rồi. Cho nên là hãy tích cực lên bạn ơi. Nói chung là cứ bình thường thôi. Nếu bạn buồn hãy vui lên. Được thôi. Ai là như vậy. Bây giờ tới lá thư thứ 2 là sẽ nhường về lại cho khách mời của chương trình chúng ta đọc. Ok, mọi người cùng lắng nghe này. Bức thư tân thư số 2. Không biết tụi em có gặp trường hợp giống anh không? Đợt đấy anh cũng thường làm content TikTok kiểu lifestyle, chia sẻ về đời sống công việc các kiểu. Có một lần anh làm video nói về việc những bí quyết để có CV xịn và may mắn được lên xu hướng. Thì tụi em biết rồi đó, clip càng nổi thì lại càng có nhiều ý kiến trái chiều, nên anh cũng chuẩn bị sẵn tâm lý để đón nhận những bình luận không mấy tích cực đó. Nhưng anh tưởng người ta sẽ không cùng quan điểm về những tips mà anh đưa ra. Ai ngờ đâu lại có một comment rất 3 chấm mà đến giờ anh còn nhớ. BD óng ẹo mà cố tỏ ra tri thức. Anh nhìn vào mà đúng buồn và sốc luôn. Cảm giác như có một nhát dao đâm vào tim mình vậy. Ôi khổ thân. Đó, khi đó anh nghĩ mình đã làm gì sai, hay do mình gay đã làm một cái sai mà sao họ lại hạ bệ mình như thế. Từ đó anh down mood mà không muốn đăng clip lên TikTok nữa. Hay là có một số bạn cộng đồng mạng support tinh thần nên giờ anh cũng bớt nặng nề, chỉ là giờ hết hứng làm những video dạng chia sẻ lên mạng nữa. Khổ thân, đồng cảm ghê. Thấy chưa? Khổ thân dã man. Có những người kiểu họ
họ ghét mình chỉ vì mình BD thôi ấy, mặc dù là những cái clip của mình nhá Đúng rồi đấy, xong có bắt đầu nội dung người ta lấy cái lý do ấy. không hiểu sao mà mọi người có thể miệt thị như kiểu là BD thì không được học thức à, hay là BD không được hài hước, không được vui vẻ ấy. Mà mấy cái câu mà kiểu BD mà cứ tỏ ra là mình tri thức thế này, cảm giác kiểu người ta bị làm sao ấy. Giống như người ta không muốn mình chứng tỏ, không muốn mình nói dạy đời hay gì đó luôn á, kiểu không muốn mình nói ra quan điểm của mình luôn á. Một khi họ đã ghét rồi thì họ sẽ luôn luôn tìm lý do để họ chửi, tức là giả sử như là họ ghét mình là bởi vì mình gay đi, nhưng mà họ sẽ luôn luôn tìm những lý do như là gay thì bày đặt lên dạy đời, hoặc là gay thì bày đặt lên kiểu tri thức, tỏ vẻ tri thức các thứ. Nói chung là họ sẽ luôn luôn lấy những lý do để họ có thể tiếp tục được chửi mình tiếp ấy. Thì mình thấy cái này khá là xàm mọi người. Anh thấy là anh thấy là có nhiều ý kiến rất là xàm. Đôi khi là anh có thấy là có những người bạn của anh không phải là LGBT đâu, nhưng mà họ chia sẻ cái kiến thức của họ lên ấy, mà có một bộ phận ấy kiểu không thích cái cảm giác mà có người khác hơn mình ấy. Em hiểu cái tâm lý đấy không? Kiểu khi mà cảm giác kiểu có một người có một cái thành tựu gì đấy, ví dụ một bạn trai thẳng mà bạn khoe nhà khoe xe thì kiểu gì cũng sẽ có comment kiểu là thằng này chỉ biết tiêu tiền của bố mẹ thôi, chứ làm được gì cho đời, đúng không? Đấy, nên là anh nghĩ là không chỉ riêng LGBT đâu, mà đôi khi là cái vấn nạn cyberbullying ở trên mạng ấy nó có. Đúng rồi, chứ tất không cả chỉ mọi người LGBT luôn. Ai cũng bị gặp phải á. Nên là với những cái bình luận mà không mấy tích cực, không vui vẻ như thế thì mình nên học cái cách mà bỏ qua, không quan tâm. Kiểu như là không biết là mình BD thì mình có lỗi không ấy, thì chắc chắn là không rồi. Và đừng có vì mấy cái câu nói đấy mà kiểu bạn bị kiểu suy nghĩ là mình bị làm sai hoặc là mình có lỗi. Mình thấy nó rất là với lại kiểu mình nghĩ là chia sẻ những cái vấn đề của mình trên mạng xã hội, mình dạy lại cho mọi người cái này cái kia, thì nếu mà mọi người không thích thì mọi người có thể comment, chứ đâu có phải là nói anh là BD này BD nọ đâu. Cho nên là anh cũng đừng có vì vậy mà là không chia sẻ những kiến thức đó của mình lên, tại biết đâu không phải em mà là rất là nhiều bạn trẻ khác cần những kiến thức đó thì sao. Đúng rồi đấy. Nên là anh hãy tiếp tục làm clip đi, ủng hộ. Và bây giờ thời lượng của chương trình đã hết rồi, và Miwan và Naki cảm ơn mọi người vì đã xem tới đây. Và mọi người ơi, đừng quên là mấy tập trước có sức rồi nha, nhớ kéo lên xem lại năn nỉ chứ. Đúng rồi đó. Và anh Ngọc Hiệp cảm ơn anh bởi vì đã đồng ý tham gia cùng tụi em trong cái show nói chuyện ngày hôm nay. Ok, và mọi người ơi, nhớ là đừng quên là bọn mình có rất là nhiều những cái lá thư khác trong gay story mà bọn mình chưa đọc, thì mọi người hãy nhớ là gửi thư về cho tụi mình nhé. Và mọi người đừng quên đón chờ show của tụi mình vào mỗi thứ 5 hàng tuần nha. Và nhớ theo dõi lúc 8 giờ tối hàng tuần. Và mọi người nhớ theo dõi kênh của CL Team và Nike Official nha. Bye bye, tạm biệt mọi người. Che mặt thôi.